Kính thưa tất cả quý vị khán thính giả Góc Nhìn Hoàng Duy Hùng. Giờ này của tôi là 1 giờ sáng ngày 5 tháng 11 năm 2020. Thưa quý vị, có nhiều người vẫn tiếp tục cứ gửi inbox cứ hỏi rằng là Tổng thống Trump thua rồi à? Ông Biden đã lên tới 264 điểm rồi, Tổng thống Trump chỉ còn có 213 thôi. Thua rồi phải không? Thua ở Georgia rồi hình như đang thua thêm ở Nevada rồi chắc như là xong rồi. Hoặc là thua ở Pennsylvania. Họ cứ không nắm vững thông tin. Nên tôi xin gửi quý vị hai thông tin. Tổng thống Trump nói rằng đếm ở tại Michigan thua thì Tổng thống Trump được lên tới 200. Ông Phó Tổng thống Joe Biden được lên tới 264 cử tri đoàn. Tổng thống Trump mới có 213. Nhưng sau 1 tiếng đồng hồ sau thì câu chuyện lại thay đổi tiếp. Xin quý vị xem. Theo các cơ quan truyền thông báo chí, thì cho tới giờ phút này, Wisconsin coi như là ông Biden thắng cử. Và như vậy là số cử tri đoàn là 264 cho ông Biden và chỉ có 214 cho Tổng thống Donald Trump. Nhưng số phiếu chênh lệch ở tại Michigan không có bao nhiêu và Tổng thống đã nộp đơn kiện ở nơi đây, nên chắc chắn vụ kiện này sẽ được đưa lên tối cao pháp viện. Thưa quý vị, sau khi mà nói rằng là Michigan, ông Joe Biden thắng nơi đó, suýt soát chênh lệch nhau rất là xít sao, thì lúc đó tuyên bố là ông Joe Biden được 264 phiếu cử tri đoàn và Tổng thống Trump là chỉ có 213 phiếu cử tri đoàn. Thì lập tức 1 tiếng đồng hồ sau, ở Nevada, đếm phiếu đi đếm phiếu lại, thì ông Joe Biden chưa chắc hơn được Tổng thống Donald Trump bao nhiêu, nên người ta mới để lại vị trí là nghiêng cho phía của đảng Dân Chủ, nên chưa có thể nói rằng là thắng được ở tại Arizona. Vậy thì lại tụt xuống, ông Joe Biden chỉ có 253 phiếu cử tri đoàn và Tổng thống Donald Trump có 213 phiếu cử tri đoàn. Chắc chắn sẽ có những tranh luận về pháp lý ở tại Nevada, Arizona, Wisconsin, Michigan, Pennsylvania, Georgia, vân vân. Nên kết quả bầu cử không có thể nào một sớm một chiều được. Và thưa quý vị đã thấy rõ là ở Michigan chiều tối khuya tới khoảng 10 giờ gì đó của tôi thì phiếu đếm xong, hãng AP loan tin rằng là coi như là Michigan là thuộc cho ông Joe Biden, thì ông lên được 264 cử tri đoàn. Nhưng 1 giờ đồng hồ sau đó thì ở bên Arizona đó, trước đó là đã nói rằng là của ông Joe Biden, thì họ đếm lại không được, xích sao quá, theo luật bầu cử quá xích sao như vậy đó là phải đếm đi đếm lại, cho nên buộc lòng họ phải lấy 11 cử tri đoàn của Arizona đi, cho nên ông Joe Biden chỉ còn có 253. Quý vị đã thấy rõ. Vậy thì là Arizona vẫn còn đang tranh chấp, Nevada vẫn còn đang tranh chấp. Nhưng mà đó, phiếu của Michigan thưa quý vị, vì nó quá xích sao nên họ lại phải đang đếm lại, nó đang xét lại coi. Cho nên là nếu mà nó nói là thực sự có gì nữa là cũng phải sáng hôm sau. Mà sáng hôm sau đi nữa đó, tức là sáng 6-7 tiếng nữa của tôi,
thì cũng chưa nắm chắc, là tại vì có thể giống như trường hợp sẽ trở lại giống như Arizona. Và hiện giờ đó, như là Tổng thống Donald Trump đã tuyên bố là kiện tiểu bang Michigan, nên tuyên bố của tiểu bang Michigan, thưa quý vị, nó nằm ở trong một cái sự gọi là tranh tụng luật pháp, sẽ rất là bấp bênh. Rồi những tiểu bang khác như Georgia, như Pennsylvania, cho tới giờ phút này kết quả cũng chưa xong. Nên quý vị cứ nói rằng là chứ Tổng thống Donald Trump bị ông Joe Biden knock out, thì đúng, Tổng thống Donald Trump bị giết một cái giống như là kiểu một đô vật, thôi quý vị, giết một cái thấy cũng là liếng xiển sắc bất sang bang. Nhưng mà ông vực dậy được ở Arizona là một cái là thấy rằng là cũng chưa hẳn ngã như vậy. Rồi ông bị một cái cú đấm choáng váng ở Wisconsin và thêm một cái nữa ở Michigan, nhưng cũng chưa chắc đã xong. Vậy thì việc của bầu cử mà chức vụ tổng thống không thể nào có kết quả một sớm một chiều được. Xin quý vị kiên nhẫn. Nhất là ở Michigan bây giờ đó, là nói rằng nãy giờ xong nhưng mà chưa xong đâu. Michigan là bây giờ là vì phải chuẩn bị vụ kiện nữa, nên đếm đi đếm lại cho chắc ăn, đủ thứ hết. Và theo luật của Michigan nữa, nếu mà số phiếu nó sát quá đó, thì bắt buộc phải đếm lại. Nên là cái sự tuyên bố của Michigan, thưa quý vị cứ biết vậy đi. Nhưng mà tiếng Anh họ gọi là hang in there, ở đó chưa có gì đâu, phải không? Bây giờ đó là nói cái chuyện mà gọi là chi 100 triệu Mỹ Kim. Có cái ông tỷ phú Michael Bloomberg, từng là thị trưởng của New York, và ông nhảy vào cuộc đua cuối cùng của đảng Dân Chủ. Ông nghĩ rằng ông là tỷ phú, thì ông nhảy vào cuộc đua cuối cùng với những cái chiêu bỏ ra cái số tiền rất là nhiều, là cả hàng ngàn tỷ Mỹ Kim, thì ông sẽ thắng. Nhưng rồi cuối cùng ông không có được đề cử trong đảng Dân Chủ, tại vì ông bị những đối thủ như là nữ thượng nghị sĩ Kamala Harris xoáy ông và đưa ra những cái chuyện gọi là đời tư của ông quấy rối tình dục mấy bà đủ thứ hết. Cho nên là ngay cái lúc mà tranh luận ở sơ bộ đó, thì ông đã bị rớt đài. Đó là người ta nói rằng là ông Michael Bloomberg, tỷ phú của New York, cựu tỷ phú, đây là cựu thị trưởng của New York, bỏ ra 1 tỷ Mỹ Kim để mua cái ngu và sự trò cười của thiên hạ. Đó là lần thứ nhất, ngu và sự trò cười của thiên hạ. Nhưng ông chưa chừa. Ông không có chừa. Ông bỏ ra thêm 100 triệu Mỹ Kim. Ông xuống với Florida, ông vận động cho ông Biden, vận động đi vận động lại, vất tiền ra cửa sổ 100 triệu đô la, nghĩ rằng là sẽ thắng ở tại Florida. Thì bây giờ Florida là coi như ngã hẳn, và Florida là Tổng thống Donald Trump thắng được cử tri đoàn ở nơi đó. Thì báo chí Mỹ họ diễu ông ông Michael Bloomberg, một lần bỏ tiền ra hàng tỷ Mỹ Kim mua cái sự cười cợt giễu của thiên hạ, bây giờ bỏ ra thêm 100 triệu. 100 triệu để cho người ta sỉ vả. Đó là bản tin của tờ Politics, thưa quý vị, Politico của Mỹ. Mỹ cũng có nhiều cái trò, họ cũng Mỹ cũng có những cái chuyện gọi là mai mỉa, họ mai mỉa một cách rất là thâm thúy, thưa quý vị. Mai mỉa ông Michael Bloomberg rất là thâm thúy. Khi mà kết quả bầu cử của Florida đã chính thức thì họ mai mỉa ông Michael Bloomberg. Rồi bây giờ đó là tới giờ phút này nè, thưa quý vị. Như vậy là những cái ghế của Thượng viện đó, người ta nói rằng là người ta sợ đảng Cộng hòa thất cử, nhưng mà như vậy là không phải rồi. Thượng viện, đảng Cộng hòa vẫn cứ tiếp tục nắm đa số. Thì bây giờ là thượng nghị sĩ Mitch McConnell ở Kentucky, thưa quý vị,
là người lãnh tụ của khối đa số. Cho tới giờ phút này là cứ thường là đã đắc cử rồi, chỉ là official thôi, chứ là bây giờ là ông đã trên cao lắm rồi, 50 mấy rồi, 50 mấy %. Ông là chắc chắn. Người thứ hai mà nhiều người cũng chú ý đó là thượng nghị sĩ của chủ tịch Ủy ban Tư pháp của Thượng viện là ông Lindsey Graham ở North Carolina. Thì thưa với quý vị, ông cũng chắc chắn luôn. Có một nữ thượng nghị sĩ mà đảng Cộng hòa nửa ưa, nửa ghét, nửa thương, nửa thích. Đó là nữ thượng nghị sĩ Susan Collins ở tại Maine. Maine là coi như đảng Dân Chủ thắng. Nhưng mà vì cái chiêu đi hai hàng đó, đi hàng hai của bà, nên dầu rằng là Maine ngã về phía Dân Chủ, nhưng mà bà Susan Collins cứ thường tái đắc cử. Vì dân ở Maine họ Dân Chủ, nhưng mà họ thích bà không có hẳn cho đảng Cộng hòa, nên họ vẫn tín nhiệm bà vào chức vụ thượng nghị sĩ. Nhờ cái lá phiếu, xin lỗi quý vị, nhờ kỳ vừa rồi bỏ phiếu chống lại bà Amy Coney Barrett lên làm thẩm phán tối cao pháp viện, mà những người Dân Chủ ở tại Maine còn quý trọng bà, nên bà được bỏ phiếu. Không phải là thắng lớn, nhưng mà vẫn là thắng, vẫn là thượng nghị sĩ của Maine, nên bà sẽ là thượng nghị sĩ của Maine. Ở dưới Hạ viện đó, bây giờ tại Thượng viện ở Alabama, thưa quý vị, ông thượng nghị sĩ Duff Jones của đảng Dân Chủ có thể sẽ phải mất ghế cho đảng Cộng hòa. Vì cái ghế của ông Duff Jones là cái ghế mà gọi là fill-in thôi, cho cái thời kỳ mà ông Jeff Sessions đó, ông từ chức bộ trưởng từ chức thượng nghị sĩ để ông làm bộ trưởng Bộ Tư pháp đó. Thì trước đó đã có những đảng viên Cộng hòa thay thế, nhưng sau đó thất cử cho ông Duff Jones cho cái kỳ gọi là trong cái giai đoạn mà gọi là giao thời đó. Thì ông Duff Jones ông đã thắng cho đảng Dân Chủ thế cái ghế thượng nghị sĩ ở Alabama. Nhưng kỳ này ở tại Alabama, thưa quý vị, đảng Cộng hòa thắng thế lại, nên cái ghế của ông Duff Jones cho tới giờ phút này là hình như là coi như đó là không trụ nổi, chỉ còn đây là chính thức đóng dấu thôi. Tôi cũng xin báo như vậy. Đó là chung ở tại Thượng viện. Còn ở Hạ viện tới giờ phút này thì là đảng Dân Chủ có hơn nhưng hơn không nhiều lắm. Đảng Dân Chủ sẽ nắm đa số ở tại Hạ viện, nhưng có thể mất đi một vài ghế. Thí dụ như ghế của ông Harvey Ruda ở tại Orange County có thể bị mất cho đảng Dân Chủ, có thể bị mất cho đảng Cộng hòa. Một vài ghế ở Nam California trước đây là của Cộng hòa, họ sẽ lấy lại được. Dầu rằng là cả toàn quận hạt Orange và vùng phụ cận là bây giờ ngã về Dân Chủ, nhưng mà có những cái nơi mà họ vẫn lấy lại được. Nên là người ta tưởng rằng là làn sóng Dân Chủ kỳ này mạnh, ưu thế chiếm được Thượng viện, cả Hạ viện, lẫn luôn cả Tổng thống. Thì hôm nay chưa chắc rồi. Hôm nay chưa chắc. Và chính vì chưa chắc đó, quý vị mới thấy rằng là truyền thông của Mỹ bây giờ đó, họ chỉ trích những thăm dò dư luận. Họ cho rằng là những thăm dò dư luận đó là một sự tai hại xấu hổ cho nền tự do dân chủ của Mỹ. Chỉ làm theo ý một chiều thôi. Họ nói rằng là đã một lần ở năm 2016 đã xấu hổ rồi. Thế bây giờ là tới năm 2020 mà để tái diễn cảnh này không được hay. Đó là chuyện của thăm dò dư luận cũng bị chỉ trích. Thưa quý vị, tôi cập nhật tin tức cho quý vị giờ sáng ban tôi, để quý vị những ai mà hay hỏi tôi đó thì quý vị cũng hiểu rằng là nó đang tới cái giai đoạn nào.
Tôi khó mà trả lời từng quý vị một qua điện thoại hay là gì đó, không được, tôi không có đủ thời giờ. Nên tôi xin trả lời cách công khai như vậy. Và sáng ngày mai, sáng của tôi đó, tôi đi ngủ xong tôi sáng tôi làm chương trình đó. Thì quý vị cứ hiểu rằng là lúc tôi làm chương trình đó, thì cái kết quả bầu cử của Tổng thống cũng không có đâu. Khi mà tôi làm chương trình lúc mà 6 giờ sáng thì kết quả bầu cử cũng chưa có đâu. Kết quả bầu cử của Tổng thống chưa có đâu. Ngay cả cái việc Michigan đã đếm và coi như là của Đảng Dân Chủ, coi như là thuộc về ông Joe Biden, thì cũng đang bị gọi là tranh tụng và đang bị làm áp lực đếm đi đếm lại. Cho nên tới giờ phút ngày 6 giờ sáng của tôi đó thì đếm cũng không có xong đâu, cũng phải ít nhất là 10 giờ sáng. Và bắt đầu mới đi sắp xếp lại công việc để chuẩn bị ra tòa. Còn Pennsylvania, quý vị hỏi Pennsylvania có kết quả hay không thì thưa với quý vị khó lắm, cũng còn lâu. Họ đang học cái bài học ở Arizona, họ đang học ở bài học ở Michigan, họ không tuyên bố đâu. Chưa. Những cái tiểu bang còn lại họ sẽ kỹ lưỡng hơn. Họ sẽ kỹ lưỡng hơn trong vấn đề tuyên bố như vậy. Họ không thể nào để tình cảnh giống như Arizona trở lại thì mất mặt lắm. Cho 11 cử tri đoàn cho ông Joe Biden. Giờ rút lại thấy hơi quê chứ. Chưa gì đã ấy là phải rút lại rồi thấy chứ. Phải rút lại cũng hơi quê chứ. Kết quả bầu cử chưa có thể nào chứng nhận được. Và đó là tình hình hiện tại của tôi cho đến bây giờ là... Thưa quý vị, tôi nói chuyện xong là 1 giờ rưỡi sáng. Và tôi upload lên thì chắc quý vị sẽ nhận được khoảng 2 giờ sáng. Quý vị nắm vững cái chi tiết như vậy. Nên từ đây cho tôi ngủ một giấc. Đừng hỏi tôi nữa. 6 giờ sáng, 5 giờ rưỡi sáng tôi dậy, 5 giờ gì đó tôi làm việc. Tôi gửi chương trình đến quý vị. Và tôi cũng sẽ nói rằng là không có kết quả đâu. Chưa có kết quả đâu. Michigan cũng sẽ phải đếm lại đó thưa quý vị. Cảm ơn tất cả quý vị theo dõi với tôi. Và hẹn gặp quý vị chốc nữa đây thôi, vài tiếng nữa.